Xin được chào mừng tất cả các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Có thể nói tình yêu là một cái vấn đề muôn thuở mà giải mã từ tuần này qua tuần khác, hoặc là từ năm này qua năm khác cũng không biết bao giờ mới có thể là đưa ra được những cái lời giải đáp cũng như là những cái phương pháp nào gọi là tốt nhất cả. Nhưng mà thông qua những cái câu chuyện đến từ chính cô gái xinh đẹp của chúng ta, chắc chắn chúng ta sẽ cảm thấy đâu đó hình ảnh của mình ở trong đó. Và đây chính là chính cô gái vô cùng xinh đẹp của chúng tôi. Ủa sao tự nhiên hôm nay Nada đồ này nọ Hồng Hải Nhi đâu ra quá trời vậy? Không, tự nhiên mình đập cho con mắt của em gì đúng không? Nhưng mà không, vẫn rất là dễ thương và rất là cute. Và đó là phong cách riêng của họ. Còn đây chính là biệt đội soái ca của chúng tôi gồm GA Nguyễn và Vmax. Và vào ngày hôm nay, nhân vật bí ẩn sẽ xuất hiện vào cái vị trí thứ 3 của biệt đội soái ca. Đó chính là một anh chàng ca sĩ mà có thể nói là thần tượng của rất là nhiều những cái thế hệ bạn trẻ từ 8X cho tới bây giờ. Đó chính là ca sĩ Ưng Đại Vệ. Em chào anh, chào anh. Chào Bảo. Xin chào mọi người. Hello anh. Rồi, anh Vệ, đúng nghĩa là em giới thiệu đúng luôn á, anh là thần tượng của nguyên tất cả những cái bạn ở đây luôn á. Chưa có một khách mời nào mà mọi người kiểu hào hứng vậy luôn á. Chưa bao giờ xảy ra trong cái chương trình Giải Mã Tình Yêu. Vừa đi ra cũng gặp 9 cô gái một lúc cũng hơi hết hồn, hơi khớp á. Hôm nay là bên này là người ta nói nó là gì ạ? Âm Thịnh Dương Suy. Âm Thịnh Dương Suy. 4 ở đây với 9 bên kia mình đang chơi trò gì vậy? Mình đang chơi trò là trò chuyện, nhưng mà cũng có một cái tên gọi khác là dạch mặt nhau đó anh. Anh mặc cái ghế đó ngồi đi, rồi anh sẽ thấy là các cô gái ấy sẽ hiện nguyên hình như thế nào. Món quà như thế nào? Đúng rồi, anh hát đi. Đó. Chào đó. Giờ muốn anh hát thì anh hát đi. Em đợi có nhiêu đó nè. Hỏi thôi á. Vì sao em nỡ nói với anh một câu mai chúng ta không gặp? Vì sao em cứ đánh thức một con tim đang mộng mơ? Hay. Vì sao con tim anh đây một lần nữa có chất như vậy? Yo. Vì sao con tim anh đây vẫn yêu em, vẫn biết mãi anh phải quên. Hey! Lần đầu tiên mà tất cả mọi người ở đây đã đang sang trọng, em làm như trên bàn nhậu của em vậy đó. kiểu trong quán nhậu vậy đó. Không mà cái từ thực ra cái từ hey là một cái từ rất là dễ thương. Đó, em đang làm cho anh mém quên lời luôn á. nâng không khí lên với bên Vệ á. Dạ, người ta hát hay rồi cần gì em nâng nữa. Vui sao? Không phải, ý là giọng anh Vệ hay, nhưng mà ý là em muốn sôi động cho anh Vệ phấn khích hơn á. Nó sai á. Bỏ qua cho em của em nhé. Mai chúng ta không gặp mà hey là sao? Mà chúng ta không gặp mà hey. Mai Tự chúng nhiên ta là không tuổi gặp thơ mà méo hey. mó. Vui quá kìa. Cái chia tay người yêu vui lắm vậy đó. Hey. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cái chủ đề mà Bảo tin là anh Vệ sẽ rất là hợp. Bởi vì đây là cần phải có những cái sự rất nhiều cái kinh nghiệm đến từ một người đàn ông trưởng thành. Hành động tinh tế của bạn trai khiến cho bạn gái cảm động. Thế nào là cái sự tinh tế của con trai? Em thấy sự tinh tế của con trai là khi họ chịu để ý, và lúc họ chịu để ý rồi khi họ thấy thì họ sẽ làm giúp mình cái gì đó, chứ không phải là họ để ý. Có nhiều người để ý thấy nhưng không có giúp. Ví dụ như Gia là một cái người rất là tinh tế, là mỗi lần thấy bạn nữ xách đồ giùm là sẽ chạy lại xách một mình anh ấy xách quá trời luôn. Vậy hả? Sao chưa bao giờ xách gì cho chị vậy? Hình như tùy đối tượng rồi. Sao em kể là em làm cho có một người, trong cái còn 8 cô gái là em không làm? Tại vì em chưa có cơ hội em sẽ làm. Vậy lấy nó xách đồ Rồi, nha. vậy từ nay về sau các cô gái cần xách cái gì cứ liên hệ chị Rồi, An. ok. Ok, một tay cho chị An. Nó Phương nghĩ là cái đó thì nó là dạng ga lăng rồi. Còn tinh tế thì Phương nghĩ là nó hơi tiểu tiết hơn chút. Có những cái chuyện mà không cần phải nói ra. Đôi khi bản thân mình cũng không biết luôn á, mà bạn trai hoặc là người yêu của mình lại biết, lại để ý thấy. Kiểu như vậy. Tại vì Phương hồi xưa là chuyên viên diễn, xong mà không biết mình bị té, bị chạy xước, bị lúc nào luôn, kiểu như vậy á. Mà tự nhiên bạn Phương thì lại biết. Kiểu như vậy á, thì Phương nghĩ nó là tinh tế, là dạng giống như vậy. Tinh tế có thể nói là một cái từ rất là khó để mà định nghĩa. Tại vì nếu mà chỉ cần lệch một chút xíu, chúng ta có thể bị nhiều lúc đôi khi là bị để ý quá, tiểu tiết quá, tọc mạch. Chúng ta hãy cùng nghe những câu chuyện của các bạn nữ đi xem là tinh tế, hành động tinh tế đến từ các bạn trai là như thế nào nhé.
bất ngờ mang đồ ăn đến tận chỗ làm của bạn gái. Cô gái nào may mắn vậy ta? Cô gái nào mà may mắn như vậy ta? Chắc nó đó. Thôi mình qua đi. Qua đi. Anh muốn nghe coi đó, đây là phải câu chuyện mà là cái bạn trai kia trả thù cái vụ đồ bánh xèo không? Dạ. Rồi em. Dạ, câu chuyện này là của em. Em thường hay tập bài trễ, tập bài đêm. Có nhiều lúc là em không có thời gian để đi ăn luôn. Hôm đó là bạn em nhắn tin, bạn em hỏi là hôm nay mấy giờ em về để anh qua rước. Thì em mới nói là dạ thôi chắc là về trễ lắm, nên là khi nào em về thì em gọi anh hai em hoặc là em tự bút xe em về. Anh mới nói vậy hả, vậy thôi em cố gắng tập nha. Tự nhiên em đang tập cái xong ảnh gọi điện thoại tới, nói là xuống lấy đồ ăn nè. Mà nhà đâu có được gần trường đâu, nhà xa muốn chết mà xiên ghê không. Cái xong rồi cái chạy đâu đó mà được. Mà mua mấy cái món em thích á này kia chứ không phải là tự nấu, nên là không có cơ hội trả thù em đâu. Là mua đồ ăn muốn chết luôn, đồ ăn làm sẵn chứ em tưởng tự làm là chết em rồi. Cái anh nói là thôi anh ngồi ở dưới cái cửa hàng tiện lợi này, anh đợi khi nào mà em tập xong á là anh chở em về luôn. Cái em nói là thôi đợi vậy thì không biết khi nào, sợ đợi tội nghiệp. Cái anh nói là anh rảnh mà không sao đâu. Nhưng mà liệu rằng là cái này đó gọi là tinh tế hay chưa theo các bạn nữ? Chăm sóc theo em là tinh tế, tại vì anh hỏi mà em đã bảo là không cần, nhưng mà ảnh vẫn thấy đó là điều cần thiết, ảnh vẫn muốn quan tâm, ảnh vẫn muốn đó, thì em nghĩ đó là tinh tế của bạn đó. Ồ, tức là anh ấy đã phát hiện ra là em là một người rất là thích ăn nhưng mà em không dám nói, cho nên là anh ấy tinh tế mang đồ ăn thẳng tới cho em. Không, tại vì ảnh sợ em đói bụng nên là ảnh mới mua, ảnh đem lên luôn, là trước sau gì cũng phải ăn. Nhưng mà rất là may mắn là không phải đồ ăn tự nấu. Anh Vệ chưa có biết cái câu chuyện tự nấu mà bánh xèo. Con bé này nè đã từng nấu một món đồ ăn cho bạn trai ăn, xong là nhờ món ăn đó mà bạn trai nguyên một đêm thức trong nhà vệ sinh luôn. Cổ nói mà cổ không hề ăn, chỉ có bạn trai cổ ăn thôi. Đó là câu chuyện của em bây giờ huyền thoại em thấy không? Ai cũng còn hỏi câu chuyện của em hết. Xuất sắc bên Trâm à. Ở đây là các bạn nữ có ai từng được bạn trai mình chăm sóc một cách rất là tinh tế? Em thấy toàn là những bạn đang cưa mình thì mới làm chuyện đó, còn bạn trai không làm. Ôi, anh đã từng có một cái chuyện rằng là đang đòi ăn với bạn ngoài quận nhất, bữa đó không đi xe mà bạn gái chỉ cần nói rằng là muốn ăn cái món đó, thế là từ chỗ nhậu nhờ bạn chở qua, mua đồ ăn không chở qua, nhưng mà từ đó là đi bộ về nhà luôn á. Trong những cái lần mà Vệ cũng ở nhà, em thường xuyên là một cái người mà thức đêm á, ngồi làm nhạc rồi này kia. Lúc mà còn người yêu thì lâu lâu người yêu cũng hay mua đồ đem về đem qua cho ăn vậy đó. Không, đại gọi là nếu mà biết bạn gái mình thích cái món gì đó mới là tinh tế đó. Lúc trước mà anh chưa nấu, lúc trước mà Về chưa nấu á, thì mình cảm thấy là cái chuyện vô bếp nó hoàn toàn là cái điều rất là khó khăn. Nhưng mà sau này mình thực sự mình bước vô mình làm rồi bị vô thế, cho nên là phải làm. Khi mà mình vào bếp rồi thì mình lại là cái người mà rất là nhanh để làm quen cái việc đó. Có thể mình nấu một món gì đó, có thể là lần đầu tiên nó sẽ không có được ngon, nhưng mà lần thứ hai, lần thứ ba là chắc chắn nó ngon liền. Đi xe máy luôn giữ tay bạn gái trước bụng. Dễ thương. Hành động này dễ thương. Ai vậy? Thôi nãy giờ tóc này làm make up làm mà giờ làm cũng hợp, là tại vì mối tình đầu tiên mà. Lúc mà Phương học trong trường sân khấu là từ 6 giờ sáng là dậy là nấu đồ ăn mang đi đến trường, rồi học đến 11 giờ, trưa là đi tập nhảy bên Hoàng Thông, rồi chiều về học tiếp, xong rồi tối là đi diễn. Nó cứ như vậy cho nên là phải nói là giấc ngủ đó với Phương nó thật sự là rất là cần, đó là đặt xuống là ngủ kiểu như vậy á. Và Phương thường xuyên có cái tật là cho dù 30 phút mà đoạn đường hơi dài dài chút là Phương sẽ ngủ gục đằng sau. Thì có đợt là đi Bà Rịa Vũng Tàu, cả lớp tổ chức đi đám cưới của một thành viên ở trong lớp. Thì đi xuống là Phương ngủ gục vai. Mà mỗi lần ngủ gục vậy là ảnh sẽ giữ hai cái tay Phương đằng trước là giữ luôn trước bụng vậy nè, để cho mình không có bị trượt ra kiểu như vậy á. Và anh sẽ giữ suốt khoảng, cũng bữa đó đi lạc nữa, thành 3 tiếng mấy mới tới được. Suốt 3 tiếng mấy luôn. Chị ngủ mà, tức là mình vẫn tỉnh rồi, mình biết là có người như tay mình nhưng mà quá mệt rồi, chị muốn nhắm mắt để ngủ, không thể mở mắt lên được nữa kiểu như vậy á. Có một người bạn trai tiếp theo Phương cũng như vậy, tức là đi xe hơi cũng vậy, tức là Phương chỉ cần ngã lưng ra như vậy và muốn ngủ thôi. Ngay cả khi giận nhau cãi nhau luôn là đẩy cái đầu xuống, nằm đây nè, nằm xuống đùi kiểu như vậy á, là tự nhiên cái mình cảm thấy là mình không biết nữa mà thấy nó ấm áp. Hành động rất là nhỏ
nhưng mà lại mang một ý nghĩa rất là lớn mà sẽ nhớ hoài đúng không? Em có một cái sở thích là em sẽ tâm sự lúc em đi xe, thì em sẽ dễ dàng để nói ra cái điều mà em muốn nói hơn. Ví dụ khi em nói ra cái chuyện gì đó, em nói là anh như vậy em rất là buồn, nhưng mà thôi em không có giận anh đâu, thì bạn trai em sẽ không nói gì hết, xong rồi kiểu như tay em để vậy á, xong rồi kiểu như là lấy tay đặt lên trên bụng vậy nè, xong cầm chặt cái tay của em, giống như là mình cảm giác là người đó đang thương mình nhiều lắm vậy. Phương có cái này Phương hỏi mọi người, không biết là mọi người có nghĩ tinh tế không, mà tại vì Phương quá thích cái hình ảnh đó luôn. Phương thấy có hình ảnh có một bạn gái mặc một cái áo hơi hở hở chút xíu, kiểu như là em chắc hở hơn chút mà nó bị rớt cái vai xuống, cái người bạn trai đi ra giật lên cái. Không biết là cái đó có được gọi tinh tế không, mà Phương rất là thích cái hình ảnh đó luôn á. Để ý. Không nhất thiết phải là bạn gái đâu, tại vì đôi khi là có những cái trường hợp mà mình nhìn thấy đối phương mà họ đang như là bị xấu bạn hay cứ làm như vậy nên người ta hiểu lầm đó. Đúng rồi. Bạn bỏ cái động tác mà bạn thấy quần áo của đồng nghiệp nữ xốc xích rồi bạn chỉnh sửa, bỏ đi nha. Có bảo là hay là có tinh tế với bộ, tính là anh là bộ tinh tế đó, không phải là người yêu của mình, mà không phải là người mà mình đang thích mà tự nhiên đụng vô người mình chỉnh là ăn đặt tay đó. Nhưng mà mình nhắc được mà. chỉnh nhắc thôi, nhắc hiểu không? Nhắc khéo rồi chứ còn tự nhiên là không chứ làm sao mà cái gì mà đụng vô vậy, trời ơi chửi chết luôn á. Có những người họ yêu nhau lắm nhưng mà chưa chắc gì họ dám nắm tay nhau đi ngoài đường đó, cho nên cái hành động nắm tay thật sự là một cái sự gắn kết rất là quan trọng. Bạn trai em tuyệt đối em chọn là sẽ không đi tay côn. Tay côn là sẽ bị mất một tay. Nắm ngoài luôn. Bị mất một tay. Quá tinh tế em nói. Có một lần em nói bạn anh trai em muốn mua xe tay côn, em nói không được. Xe tay côn là phải sử dụng hai tay, mà anh sử dụng hai tay anh sẽ không ôm được người yêu, không được. Nên là em từ đó Mình nắm tay cũng được, cũng nguy hiểm vậy. không, nhưng mà nắm tay lâu lâu nắm tay cái cũng được vậy, nhưng mà nếu tay côn thì sẽ không nắm cái nào luôn. Được chứ, đang chạy số 5 mà để tay mà chạy đường trường nắm được. Thôi nhưng mà nguy hiểm lắm, em lo cho. Chứ bình thường không nguy hiểm hả? Em bắt người ta ôm em. Mà tôi nói các bạn nha, nếu mà một chàng trai nào mà nói các bạn là anh hứa là anh nắm tay em đi suốt cả cuộc đời, các bạn đừng có tin cái chuyện đó. Đi toilet làm sao đúng không? Chúng ta không lẽ đứa đứng sau cái đứng ngoài, không bao giờ cái chuyện đó xảy ra. Mới được khen luôn á, mới được khen thực tế luôn á. Là câu chuyện thứ 3, dùng gần hết tiền thưởng Tết mua vé máy bay cho bạn gái. Chàng trai nào mà hy sinh cho người yêu mình dữ vậy nè? Câu chuyện này là của Misa. Trước đến giờ á, nếu mà thật sự sát nghĩa luôn á, thì rất nhiều người làm những cái điều tinh tế cho Misa không. Họ nhìn mình xong họ biết rằng là hoặc là mình chỉ cần đi nhẹ qua thôi người ta cũng biết rằng là mình đang xài mùi nước hoa gì. Và đến gần cái ngày đó là cái ngày vậy? Một cái ngày gì, không phải ngày sinh nhật nha, một ngày lễ thôi, là cũng tặng mình cái chai nước hoa y chang như vậy luôn. Là khi mình mở ra một cái là mình bất ngờ, nói ủa tại sao lại tặng đúng cái chai đó. Hoặc là chỉ là đi ăn chung với một nhóm bạn thôi, thì thấy mình ăn thịt bò nhiều hơn thì lần sau rủ đi ăn, rủ đi ăn những cái quán nào mà thịt bò hoặc ăn steak, và mình uống chai rượu nào là đúng y chang chai đó mang ra. Nó là từng cái rất là nhỏ như vậy. Nhưng mà tất cả những người mà làm điều đó không phải là bạn trai, chỉ là những người mà đang đang cưa cẩm thôi. Đang có ý định. Thì đây là cái câu chuyện mà ấn tượng nhất thôi, nhớ nhất thôi, là lúc đó là cãi nhau lớn kinh khủng luôn, là chia tay luôn mà ngay dịp Tết. Mà cứ 3 mùa Tết trước là tại vì nhà bạn này là có gia đình ông bà Hà Nội, cho nên là cứ Tết là mùng 2 mùng 3 là đi máy bay ra ngoài đó thăm ông bà ở ngoài Hà Nội chơi luôn. Thì tới cái Tết này, Tết thứ 4 quen nhau là cãi nhau, xong rồi trước Tết là nói chung là chia tay. Hai đứa im lặng nhau cỡ 3-4 ngày luôn á, tức là qua tới giao thừa tới mùng 1. Mà mình á thì mình tỏ vẻ rằng là chảnh nhưng mà trong lòng rất là buồn. Thì tới buổi tối ngày mùng 1 mình nghĩ là thôi chắc hết rồi, xong cái Tết này là chia tay là xong rồi. Thì bên kia mới nhắn tin tin gửi qua, mở lên cái code vé máy bay, mình cũng im lặng luôn. Cái bên kia nhắn tin hỏi lại là có nhận được vé máy bay chưa. Cái mình hỏi là mua vé chưa vậy, không có đi đâu. Cái bạn cứ nói rằng là biết là My đang giận rồi, nhưng mà cái này là cũng đã dành hết cái số tiền thưởng tháng lương để mua vé máy bay, bởi vì mua vé sát giờ rất mắc và còn không có vé nữa. Đây là may mắn là cái vé mà còn hiếm hoi lại, và vé rất là đắt, cho nên là nếu như mà có thương bạn đó thì đi máy bay ra Hà Nội gặp nhau. Bạn đó đang rất là trông ngóng rồi. Nghe như thế thôi là coi như là siêu lòng, là tan chảy, là giận bao nhiêu, là nói chia tay cãi nhau bao nhiêu trước đó là quên hết. Nhưng mà cũng chảnh lắm anh ơi. Em là không đi đâu. Xong tới sáng sau đi ra tới sân bay ngoài Hà Nội rồi á, là điện đang đâu đó ra đón đi.
mấy anh đàn ông là phải rút kinh nghiệm. Giả bộ chảnh chảnh lại. Xuống nước là rất là quan trọng. Xuống nước đúng thời điểm là rất là quan trọng. Chứ không tốn tiền dữ lắm ha. Các bạn nam mà khi mà mình đi xa, bạn gái dựa đầu vào mình ngủ á, đi đường dài, các bạn có Đỡ. đỡ hả? Đỡ. Hoặc là không di chuyển luôn để Đi em luôn đi. không dám nhúc nhích. Em thì nói chung là em mà thích ai thì em không có nói nhưng mà em hay làm thái độ, em hay tỏ hành động á. Cái hôm đó thì đang ngồi trên xe đi chơi, cái em đâu có ngủ ở trên xe, em sẽ không bao giờ ngủ. Nhưng mà tại vì ngồi kế người đó nên em giả bộ ngủ. Em giả bộ em ngủ anh. Em giả bộ em như vậy. Xong em như vậy. Sau cái em chở mình. Diễn mà, đạo diễn mà. Cái hồi nữa cái giả bộ cái mặt anh này rất là tinh tế. Anh nhích nhẹ người qua mà cái đầu của em gần đụng vô vai, em không thèm đụng. Em chưa đụng, em cứ như vậy hoài luôn. Cái ảnh lại nhích tiếp, cái hỏi nó nhích tiếp, cái vô vai ảnh cứ thế như dựa hài luôn. Nên thành ra em nghĩ là cái người như dạng như vậy thì nó cái chi tiết rất là nhỏ nhưng thật sự nó tinh tế. Câu chuyện hay, dễ thương. Tiếp tục. Ăn cua gỡ càng sẵn cho bạn gái, đi chơi thì sẽ lên lịch trình sẵn. Câu chuyện của ai? Trời, Trinh tưởng hôm nay không có chuyện của Trinh chứ. Trinh nghĩ bản thân cái chữ tinh tế á, tự nhiên hồi nãy giờ tôi suy nghĩ thì chữ tinh chắc chắn là nhỏ đó. Còn chữ tế thì tôi đang không hiểu nữa. Có thể tế là hành động á. Thì chắc chắn tinh tế phải là những hành động rất nhỏ mà làm cho người bạn gái bất ngờ. Thì chuyện ăn mà lột cua thì mọi người cũng hiểu rồi. Ví dụ như Trinh với bạn Trinh đi mỗi người ăn một con cua, thì mình cứ ngồi cầm cua mình lột vỏ cũng cứng cũng khó với bộ. Xong rồi ngước lên thì thấy cái càng cua mà được bẻ hết cái vỏ ra mà còn nguyên cái phần thịt á, cái chỗ mà ngon nhất của con cua nè em đưa ra. Trinh bất ngờ vô cùng. Đây là mối tình cũng thứ hai thứ ba mà Trinh chưa bao giờ nghĩ rằng Trinh được làm vậy. Sao mặt Trinh bất ngờ mà Trinh căng quá vậy? Trinh đang muốn tả là một cái đầu nhỏ xíu thôi mà Trinh bất ngờ vô cùng. Bạn đó là một chuỗi của những hành động vô cùng nhỏ nhưng mà luôn luôn làm cho mình bất ngờ. Cái người con trai này nói ra cái gì hoặc là làm cái đầu hành động gì tôi cũng bất ngờ. Ví dụ tôi nhớ là Trinh có mua một cái nhẫn tặng cho bạn đó, và cái nhẫn nó rất là rẻ tiền thôi nhưng mà Trinh thấy nó giống cái gu của bạn. Trinh tặng cái nhẫn đó thì Trinh cũng nghĩ đây là một món quà quá bình thường, quá nhỏ bé. Đưa để cho tay vậy, quay qua cái Trinh quay qua biết hành động của anh là đeo vô liền. không. Trời, có nghĩa là một cái hành động anh cầm anh nhìn cái nhẫn lâu thiệt lâu cành lên. Chính kịch quá. Không phải, không có diễn Người ta kể Đang diễn tả. Thật sự luôn. Ai mà diễn tôi biết. Ai mà cố nịnh tôi, ai mà nói những cái lời yêu thương tôi biết. Còn đây ảnh làm cái động tác là quá thích cái món quà mà dù nhỏ xíu của mình mua. Mấy cái xe đẩy mà trang sức ở lề đường vậy thôi mà anh thích vô cùng. Chuyến đi chơi đầu tiên đi Sapa thì mình cũng đi xe lửa xong rồi bước xuống thì mọi người cũng biết là bắt đầu xe ôm đồ chạy lại ùa tới ra những cái con giá để đi từ Lào Cai đi lên tới đỉnh Sapa đó. Xong rồi ảnh nghe những cái giá xong cuối cùng ảnh đi tới đúng cái chỗ đó, ảnh ok cái bác tài đó anh đi. Ủa sao anh biết hay vậy, sao người ta mời chào vậy mà anh không sợ? Anh dọ giá hết rồi em. Lên đó là anh book cái khách sạn, anh tính cái khách sạn nào mà mình sẽ thích nhất sẽ là cái chỗ mà ý của Trinh là Trinh sẽ thích nhất. Và mấy cái nhỏ nhỏ đó làm cho Trinh thấy là sự tinh tế. Đúng. Bao nhiêu người ở đây đã được lột càng cua cho ăn rồi? Tất cả luôn hả? Chị là được ngồi lựa từng miếng hành trong cơm chiên nhân châu ra. Nhỏ vậy luôn á hả? Em không chết luôn á. Không, nhưng mà em nghĩ là nếu mà tinh tế hơn đã không kêu hành cho chị rồi. Về cái chuyện lột cua thì ví dụ như về thì về cũng có một chút tiểu xảo ở trong này. Khi mà ăn cua á, mặc dù rất là thích ăn nhưng mà rất là lười để lột. Ngay cả bản thân đôi khi đàn ông cũng vậy, thà không ăn chứ không lột. Ví dụ như ngồi cái giả bộ nhìn cua hoài luôn, xong rồi đợi
đợi tới bạn gái tội nghiệp mà anh này không biết lột cua, anh lột giùm. Anh chơi chiêu quá hả? Trời ơi, tinh tế. Trời nào cũng chịu làm bạn gái đâu. Cho bạn gái có cơ hội để tinh tế. Xíu, có nghĩa nha, lột cua á, bạn em biết lột nhưng mà lại không lột cho em, nhưng mà lại gấp cho em, xong rồi em không biết lột cua đúng không, xong rồi cầm lên chỉ em, nói là cua em phải lột như thế này nè. Có nghĩa là em để ý một chuỗi hành động là cái gì đó bạn cũng hay chỉ em, và kiểu giống như là em có cảm giác chắc là bạn muốn là cái gì trong cuộc sống vậy mình phải tự làm, mình phải tự trải qua. Người yêu sao giống ba vậy? Chị có nhớ những số đầu tiên không? Em sẽ chọn ai mà thương bạn mọi người thích như vậy, mọi người thích như vậy. Không, mà thật ra là cũng đôi khi là bạn trai em cũng có cái hay. Cái chuyện mà chị cũng có cái hay. Tại vì tôi biết là có những người phụ nữ ở đây nè, thậm chí là chai nước cũng không biết mở như thế nào hết, ai tự nhậu biết liền ha. Nhưng mà đôi khi mà đàn ông mà kiểu rằng là làm rất là nhiều lần nhưng mà không bao giờ biết làm hết trơn á. Nó cũng khi mà mình chỉ lại á, về phía con trai, tức là đôi khi họ chỉ lại cái thứ nhất là họ thể hiện một cái sự tinh tế nhỏ nhỏ, và cái thứ hai là cũng ở trong lòng cũng nhiều khi cũng suy nghĩ, có một cái suy nghĩ là mình làm biếng, mình chỉ một lần xong rồi lần sau chị tự làm mình sẽ không cần phải làm nữa. Đó. Đúng rồi. Tùy người, đôi khi là do bạn em sẽ khác có thì một sao? cái suy, đúng rồi, sẽ có những người ta suy nghĩ vậy. Tí nữa em kể xong mọi người đánh giá thử nha. Tí nữa kể. Ok, GA, thế em có bao giờ em làm cái hành động nào đó nó cũng tương tự như lột càng cua hay như thế nào chưa? Và đối với bạn gái của mình? Nói chung thì cái việc làm tinh tế thì nếu mình nói ra thì nó, em nghĩ là để cho người khác tự cảm nhận cái chuyện đó nó sẽ tinh tế. Thì làm bây giờ phải gọi cho bạn gái em hả? Đừng gọi. Nói chuyện nó Không, Bạch Dương cái lúc có chứ. Thì có một lần là em ngồi chơi với bạn em, thì bạn gái cũng ngồi kế bên. Thì đi làm từ sáng đến chiều mà kêu về thì không chịu về, cứ thích ngồi chơi vậy đó. Thì xong cũng dựa đầu vô cái lát hồi ngủ, thì em cảm giác cái đầu đang tuột cái em chụp. Chụp xong cái em đang nói chuyện với bạn em đang cười giận. Nó trong phim quá hả? Dễ thương, tính ra là GA dễ thương ha. Đúng rồi, ra Nhìn kiểu rất là manly, rất là ngầu, kiểu như vậy, nhưng mà lúc Kiểu là nào các bạn nên chế cái nhìn GA bánh bèo thích lắm. Mà hỏi người đàn ông truyền thống cổ điển đi. Anh sinh tháng mấy cung gì anh biết không? Đừng trả lời cung tên nha anh. Anh là sư nữ. Anh sinh tháng mấy cung gì ạ? 1 tháng 9 sư nữ. Từ em suy nghĩ coi. Sư nữ là xử với bà nữ. 1 tháng 9 đúng không? Mạng nhện. Tuổi con Nói quỷ. chung là 1 tháng 9 là cung nữ đó. Xử nữ. Đây, phụ nữ là một người đàn ông Đúng rồi, cực kỳ xử nữ. tế. Dạ đâu, tuổi xử nữ là xử 1 tháng 9 là xử nữ đúng không? Anh là xử nữ mà. Xử nữ là kỵ Ghê tính. lắm á. Kỹ tính. Kỵ Xử tính. nữ là con gái còn Nguyên. Có bí Max, câu chuyện của em vẫn chưa kể. Đối với Bimax thì cái việc lột tôm cho bạn gái thì nó chỉ Cua cua cũng vậy, cua tôm như hải sản nó lột hết. Cái việc là rửa chén nè, tại vì biết là nước rửa chén nó sẽ ăn cái da tay. Thì còn Bắt dán đúng rồi. bắt dán vô nhà dán không luôn, nó chỉ vô nhà dán không, dán từ bếp dán vô là mình biết sợ dán, cho nên tại sao em không mua cái chai xịt mũi em để đó mà không anh, tại vì xịt là một việc nhưng mà nó chạy ra nữa, tại vì nó rất nhiều chứ không phải một con hai con thì mình không nói gì, mình xịt xong nó ra thì mình chụp bỏ bịch, Cái này nghe nổi da gà, có cột khác. nhiều lắm. Bản thân em cũng không có thương dán cho lắm đâu, nhưng mà tại vì mình biết là bạn gái mình sợ. Thôi mình bỏ câu chuyện con dán đi, nó ghê quá. Gia Linh, hồi nãy em tính kể chuyện gì đó tương tự thì em kể luôn đi. Lúc đó đi đông người thì trên một cái bàn rất là đông và mọi người thì cùng bia nha. Còn có một chị thì gọi sinh tố dừa, em thì gọi nước trắng. Thì em lỡ xin một miếng dừa của chị này, cái bỏ ống hút vô thì nó bị trắng đục cái ly á. Nhìn nó hơi kỳ. Thì nhưng mà em vẫn uống bình thường, sao mọi người hỏi sao Linh không đổ cái ly đi. Thì em nói thôi còn gì, em uống bình thường mà có sao đâu. Thì nhưng mà em không có nghĩ là bạn của em ngồi kia sẽ nghe. Nhưng mà tự nhiên cái sau thù lù sau tự nhiên có cái ly đặt thế vô cái ly đó, lấy cái ly đó đi cất, em quay lại là thấy bạn em. Thì có một chuỗi những sự việc như vậy. Giống như là khi mà em qua đường á, ví dụ như là em đứng bên đường bên kia, em chạy qua cái cửa hàng tiện lợi để em mua cái gì đó, nhưng mà đường rất là đông, mà tự nhiên cái em ngó qua em thấy bạn là bước qua đường đây để dắt em qua. Trời ơi sao mà Lấy là em thấy là người ta đứng, người ta thấy em đường phía bên kia đường, người ta qua người ta dắt em đi đúng không? Nâng tầm cái tinh tế đi qua đường của em thêm một cấp bậc nữa nha. Là cái chuyện là dắt bạn gái đi qua đường á, là thường là đàn ông phải luôn biết là đi bên cái chỗ mà xe trang chạy tới. Là khi mà vừa bước qua giữa đường thôi á là tự động bắt qua bên kia. đúng rồi, Thì đó mới là tinh tế của đàn ông đó. Không, em chưa kể xong mà.
Là có nghĩa là em đang nói về cái cảm giác của em. Còn khi bên đường á, khi nào á cũng chắn ngang mà thật sự chắc là người ta không nhìn thấy em ở đâu cả. Tại vì cái bạn đó khi nào bạn cao hơn em và bạn to hơn em thì cái bạn che em đi, và em cảm giác rất là an toàn. Em rất thích được qua đường như vậy. Đó là sự tinh tế đó. Các bạn gái thấy sao? Có đồng ý đó là cái sự tinh tế của đàn ông không? Em nghĩ bạn của Linh là người tinh tế á. Còn cái chuyện mà là khi mà ảnh chỉ cho Linh bóc cua tôm này nè, là tại vì nhiều khi ảnh thấy là lúc nào ảnh cũng bảo vệ Linh rồi. Nhiều khi anh cũng tạo cho ảnh một cơ hội để Linh được thể hiện cái sự tinh tế quan tâm với ảnh. Với một phần là nhiều khi Linh nhỏ, ảnh nghĩ là phải cho Linh thêm nhiều cái kỹ năng hơn để khi không có ảnh thì Linh vẫn có thể làm được hết những cái thứ đó. Nghĩ sâu đến mức như vậy là rất là tinh tế luôn. Cưới đôi khi là con gái thích tự giành làm nữa cơ. Anh bảo cưới không? Cưới người đó không? Chưa chắc. Ủa sao hỏi anh? Ủa anh đâu phải là phụ huynh của em đâu mà em hỏi. Hạnh phúc của em mà. Tại do ai vừa nói em cưới nè. Em hỏi gì Trinh nói sao hỏi anh. Đây, cái chuyện tiếp theo. Nhàn ngập trong hoa và bong bóng trong ngày sinh nhật. Rất là lãng mạn. Ai vậy ạ? Ngôn tình quá vậy. Đây là câu chuyện của Chi. Con gái ai cũng muốn một lần được như vậy đúng không? Mà nhân ngày hôm nay và nhân chủ đề này, Chi muốn được minh oan cho mình. Tại vì khi nghe các bạn nói như vậy thì Chi cảm thấy rằng Chi không có giống như chị Trinh nói, là Chi không có tình cảm, mà Chi lại cảm thấy Chi có những phần vô cùng tinh tế. Nên là phải minh oan cho Chi thôi. Thí dụ Chi là người không có lãng mạn, không có anh ơi anh à được, nó không phải cá tính của Chi. Cũng không ngọt ngào khen ngợi anh giỏi quá ha này nọ, cũng không phải cá tính của Chi. Nhưng mà Chi được một cái là thí dụ hai người mà cãi nhau thật là căng nha, Chi rất là sợ người yêu của Chi buồn. Nên nếu cãi nhau gay gắt và mình cảm thấy là người đó đang buồn thật là buồn á, thì dù là ở cách xa thành phố, ở hai thành phố khác nhau, thì Chi sẵn sàng là thí dụ tối đó vừa cãi nhau xong, Chi sợ người yêu Chi buồn thì sáng hôm sau, sáng sớm Chi sẽ ngay lập tức đặt vé máy bay đến thành phố của người yêu Chi đang ở và nói chuyện giải quyết xong cái việc đó để cho họ cảm thấy vui vẻ trở lại. Thì Chi bay lại vào Sài Gòn để Chi đi làm. Tức là 2 chuyến bay có thể là sáng bay ra thì chiều bay về, chỉ để cho người đó họ được giải tỏa cái sự ức chế của họ thôi. Nó bù đắp lại cho những cái phần Chi hơi bị khắt khe, Chi hơi bị quá đáng trong cái tình cảm của mình. Chi đánh giá cái sự tinh tế bằng cái việc là họ chú ý, họ để ý từng chút một, họ sợ mình buồn á. Ví dụ như là thay đổi cái gì trong lịch trình đi á, cũng báo mình. Thí dụ như có hẹn mà thí dụ chị Trinh nửa tiếng 45 phút hoặc 15 phút thôi cũng nhắn là anh sẽ đến trễ 15 phút nhé. Còn tất nhiên những cái điều mà khiến cho mình thật sự ấn tượng thì nó sẽ đến vào những cái dịp đặc biệt nào đó, mà thường là nó sẽ là đến vào dịp sinh nhật. Tại vì đây là cái dịp mà các anh có chỗ để các anh thể hiện cái sự chăm sóc. Thì ví dụ như là vào ngày sinh nhật không biết gì hết, nhưng mà về đến nhà một cái là nguyên cái phòng khách của Chi là hoa không, ngập nguyên cái phòng khách của Chi là hoa hết trong ngày sinh nhật của Chi. Thì lúc đó mình wow, tại vì Chi thích hoa, Chi rất là thích hoa, nên là đủ thứ hoa trong phòng khách thì mình về thank you, cái như là mình cảm giác rất là lân lân. Thì ngày sinh nhật làm cái điều đó cho mình thì mình rất là trân trọng. Không dọn dẹp sao? Người đó có dọn dẹp không em? Không anh, em dọn. Sao quá vậy? Rồi cái khúc đó nó không có quay chung đó nó mới cái cần. hành động đó thì gọi là hành động lãng mạn. Nhưng mà cái chuyện là biết Chi có thích hoa thì nó là là được rồi, là ghi điểm đôi khi rồi. là có rất nhiều đàn ông làm hành động lãng mạn nhưng mà người phụ nữ không thích thì nó cũng không có tác dụng gì hết trơn á. Bảo có một cái người bạn á đã từng như thế này là khi thấy bạn gái mình đi quay thì ảnh cũng đi theo, ảnh cũng ngồi đó, anh nhìn từ xa coi bạn gái mình như thế nào, coi make up có lâu lâu có bị không thì ảnh sẽ nhắc cái chuyện đấy. Ảnh luôn luôn quan sát người ấy, và thậm chí là khi mà người đấy là coi như là vừa đại diện vừa kêu cắt một cái là ảnh tự động xách một đôi dép, tại bạn gái mang guốc mà, xách đôi dép lại xoay đúng chiều cho bạn gái bỏ. Dễ thương vậy. Rất là dễ thương. Và nghĩ đó là những cái hành động rất là nhỏ nhặt nhưng mà tinh tế của người đàn ông mà không phải ai cũng có. Có một bạn á cũng đi nhậu á, thì bạn gái mỗi lần mà cầm ly bia lên uống á là tay để dưới đây nè, hứng nước nhiều xuống là hứng hết. Trời ơi, đôi khi nó tiếc bia đó. Ai? Gia làm cái đó hả? Không, bạn của em. Dễ thương mà. Thực đây thì có bao nhiêu người bạn gái đã được các chàng trai tổ chức sinh nhật cho một cái điều đó bất ngờ lãng mạn. Ngoài Chi ra, trời Sao như em thấy các em tổ chức sinh nhật bất ngờ cho anh ta thôi, cái người ta không ai làm lại. Đúng rồi đó. cũng phải nói chính xác là thực ra đàn ông Việt Nam của chúng ta tính tới thời điểm hiện tại thì cũng ít ai lãng mạn.
Họ nghĩ là sinh nhật thì đi với nhau là được rồi. Rõ ràng là các chị em luôn luôn mong muốn được nhiều hơn như thế. Nhiều hơn như thế. Thì các bạn nam ở đây có ai từng tổ chức sinh nhật một cái đó bất ngờ cho bạn gái của mình chưa? Đó, người đàn ông cổ điển nè. Bí mát là hồi đó là chắc chị lúc biết người đó là có một cái thùng quà to như vậy nè, xong cái mình lấy từ 2 thùng mì gói mình làm lại, xong mình sẽ gói cỡ tầm gần 10 món quà màu hồng, xong mình bỏ vô trong thùng, xong mình lên trên chợ lớn mình mua mấy cục mút nhỏ nhỏ như vậy nè, mình đổ vô, mình đóng lại thì mình tặng. Đó, thì khi mà ăn tiệc xong hết thì ai cũng bạn bè ai cũng muốn là mở cái quà của Bi ra trước đi, tại vì quà nó to nhất. Thì dọn dẹp nhà sạch sẽ hết, xong cái nguyên một vòng họ ngồi thì cũng mở quà, xong rồi mở cái đó lên thì quạt thổi vô, mút bay đầy nhà hết. Không là mấy người lớn rồi nhìn mà kiểu chết rồi, tao mới dọn, tao mới lau nhà mà trời, tự nhiên bây giờ lau lại từ đầu mà cái mút nó rất là khó dọn, hiểu không? Và ngược lại thì ngay cái ngày sinh nhật của Bi thì bạn gái đó cũng làm cho Bi một cái sinh nhật bất ngờ thật sự luôn trong cuộc đời. Hai đứa lúc đó thì lại đang chia tay nhau. Bạn gái đấy mượn một cái sân thượng của một người bạn học trong lớp, và cứ tới học xong là 5 giờ là bạn ấy qua nhà để dọn cái sân thượng đó, và quay lại hết thì cũng dọn gần 1 tuần lễ. Thì đến ngày sinh nhật của mình thì mới gọi Bi má Từ ở Thủ Đức đi lên trên Bình Thạnh là nhà đó, thì mình mới đi lên thì thấy nguyên một lớp đang chuẩn bị. Thật sự là mình rất là ngạc nhiên. Quà là chuẩn bị một bàn luôn, là từ cái này cái kia là chuẩn bị cho mình hết, rồi xong mới phát clip lại từ cái laptop. Hình như hôm bữa là đám cưới của nó, em có đi không? Trời ơi, quấy gì đó con ta gì vậy? Sao vậy? Đám cưới bạn em thì em vẫn có gửi lời chúc, nhưng mà tại vì em không đến, tại vì có người lớn nữa cho nên là sợ họ rất là khó xử. Em từng có một người bạn là sinh nhật em quay một cái clip hát, tại bạn hát rất là hay, hát và đàn rất là dễ thương. Mà clip đó ở đâu em cũng quên mất tiêu rồi, tiếc ghê luôn á. Hết cái chuyện nói Ghê, nó có hôn. Em còn quay cái clip nữa, còn ghế nó kỳ quay không bao giờ lý giải được. Lúc nào đó tôi phải lý giải tại sao con ghế này nó lại kỳ đến như vậy. Thật sự lạ luôn. Rồi thôi bây giờ mình chuyển qua câu chuyện tiếp theo nè. Tặng máy chụp hình vì một câu nói. Tại sao cái chuyện mà tặng máy chụp hình lại được coi là tinh tế đâu? Vì sao? Rồi, chuyện của Nhã thì chuyện đó nó cũng đơn giản bình thường, là Nhã đây với bạn ngồi coi phim, cái xong Nhã nhìn ở trên tivi á, thì trong phim đó cái bạn nhân vật đó, bạn cầm cái máy chụp hình mà cái dạng bấm một cái xong nó chạy lên liền á. Xong Nhã thích lắm, Nhã kêu trời cái máy này em thích lắm luôn á, mà như Việt Nam không có bán, nhưng mà em thích cái máy này nó hay, nhìn nó vui vui. Thì Nhã chỉ nói vui vậy thôi, thì chỉ là thích, được không được cũng chả sao. Nhưng mà 1 tuần sau bạn đó mới kêu Nhã ơi cái gì, xong bạn đưa ra cái máy chụp hình, bạn kêu trời, lúc đó là kiểu giống như là Nhã vừa khóc vừa cười luôn á. Nhã bị ngạc nhiên rồi thấy vui, mà cảm thấy ủa mình đâu có biểu mua bánh. Xong sao vậy? Lâu chưa? Lâu chưa? Sao vậy? Cái chuyện đó lâu chưa? Cũng lâu rồi. Lâu rồi hả? Bây giờ thì quen anh chụp hình rồi phải không? Cái máy chụp hình đó chắc. Nhã nghĩ đó là một cái hành động tinh tế, tại vì bạn để ý mình nói và cảm thấy là mình thật sự thích cái đó, cho nên bạn đã tự tìm mua và đặt mua cho mình, không cần lễ, không cần dịp, không cần gì cả, chỉ đơn giản là thấy mình thích thì mua tặng mình vậy thôi. Thực ra là có rất là nhiều những cái hành động từ lớn tới nhỏ có thể được xem là tinh tế. Nhưng mà bây giờ mình thử hỏi một câu nè, nếu như mà đàn ông mà tinh tế quá thì phụ nữ có thích không? Một cái vậy quá thì phải hỏi. Sẽ để ý rất kỹ từng hành động, từng cử chỉ, từng lời nói. Ba luôn. Chính vì tinh tế quá thì họ kỹ khủng khiếp luôn. Tinh tế quá vậy mai mốt thời gian sau có tinh tế được vậy hay không? Không, có cái sự tinh tế sẽ không mất đi đâu. Nhưng mà sao cái trường hợp như sao gặp đó là tại sao là rất là nhiều những cái người mà cưa cẩm mình họ rất là tinh tế, họ đến từng mm nhỏ luôn họ cũng biết, mà tại sao lại không quen, họ không quen, không tiến tới với những người đó. 1-2 lần thì mình thấy nó vui, nhưng mà nếu như mà tưởng tượng nó một cuộc sống quá dài như vậy á thì mình sẽ cảm thấy hơi sợ một chút xíu. Không biết là sẽ sợ vì lý do cụ thể nào, nhưng mà sao cứ cảm thấy sợ là mình chỉ cần làm có một chút vậy thôi, mà người ta đã biết là mình đang muốn làm cái gì, người ta biết mình đang cần cái gì rồi. Và thậm chí nó còn một cái hướng khác nữa là người ta tinh tế với mình, chăm lo cho mình như vậy thì người ta cũng sẽ làm như vậy với người khác. Em thích cái kiểu tinh tế, nhưng mà em chỉ sợ em không tinh tế bằng người ta thôi, làm người ta buồn thôi. Có những người họ sẽ nhớ hết những gì mà em nói, em làm hay là bất cứ hành động nào, nhưng mà để mà em nhớ được như họ nhớ em không, em chưa chắc em làm được điều đó, và em sợ em làm họ buồn. Còn em thì em vẫn thích một người tinh tế. Trinh thấy sao?
Điều lúc Vân nói là hoàn toàn chính xác luôn. Tại vì Trinh thấy cái sự tinh tế của người đàn ông á là dựa vào sự hiểu biết và kinh nghiệm của người ta. Khi mà người ta quá để ý đến những cái tiểu tiết thì mình sẽ cảm thấy ngột ngạt. Ví dụ như Trinh là nghệ sĩ bình thường, Trinh xuất hiện trước máy quay thì Trinh mới tươm tất thôi. Còn có những khi Trinh rất là thích xòe xòa. Nhiều khi đi coi phim mà đi coi phim đêm, 10 giờ đêm Trinh sẽ thích mặc cái áo khoác gì đó rồi xong bịt khẩu trang lại đi vô đó coi phim, Trinh thích vậy. Nhưng mà khi mà đi với cái người tinh tế mà sẽ nói với Trinh một câu như vậy nè: anh không có thích người ta nghĩ rằng anh quen em qua đường. Có nghĩa là đi cái câu nói xa lắc xa lơ nhưng mà mình phải ngồi mình suy nghĩ. Có nghĩa là ảnh rất là chỉnh chu, còn mình rất là xề xà. Mà ảnh đi với mình như vậy, người ta nhìn vô người ta sẽ nghĩ là chỉ quen chơi thôi. Là ý ảnh nói cái câu đó để cho mình biết là mình phải chỉnh chu ra cho bằng ảnh đi. Ủa, em không nghĩ ra luôn á. Không có đó khó đó. Khó quá. Trinh mà không giải thích là coi như là bài toán khó luôn á, bí luôn á. Đã có rất nhiều cái em không biết. Em là nghệ sĩ mà có nhiều cái em lúc đó em ngố em không biết. Sao em ôi thế này hả, thế kia hả, xong mà anh cũng sẽ thể hiện là tại sao em lại không biết những cái chuyện đó. Đó lại là một cái áp lực. Đấy, đừng có tinh tế quá nha. Rất là nhiều người đàn ông họ tinh tế, nhưng mà bởi vì họ tinh tế như vậy cho nên họ cũng mong muốn được rằng là người phụ nữ của họ cũng tinh tế luôn. Anh thấy sao? Thế nào gọi là cái giới hạn của sự tinh tế để cho mọi người có thể cảm thấy thoải mái hơn? Chị nghĩ Thôi chứ. chị thấy là một may mắn khi có một người yêu tinh tế mà, đâu có gì phải sợ ta. Tại vì á, tinh tế là gì? Nó không phải là, nó đến từ kinh nghiệm nữa. Do là người ta đã từng sai, người ta đã từng bỏ lỡ hay là gì đó nên người ta tự rút kinh nghiệm. Câu mà bạn chị tặng cho chị là anh sợ mà yêu qua đường là cái câu bạn chị em không hiểu được luôn. Tức là cái người đó là nó có một cái gì đó em không thể bình luận tại vì em không hiểu được. Bình luận đây xong rồi. Em có hiểu được đâu mà bình luận. Em không hiểu bạn nói tại sao lại nói cái câu đó luôn á. Còn tới quan điểm của Chi nha, đàn ông tinh tế là đồ hiếm đó, phải trân trọng, biết nắm bắt. 4 người đồ hiếm. 4 người đồ hiếm không à? Ai vậy hả? Quang Bảo em nghĩ là người tinh tế đó. Tôi không có nhận nha. Em nghĩ là anh Bảo là một người tinh tế. Đúng rồi, anh Bảo tinh tế mà. Từ cái cách qua đường, từ cái cách này nọ. Từ cách qua đường. Bảo nghĩ thật ra nè, Bảo nghĩ á. Cách qua đường sao em? Cách qua đường sao anh My? Qua đường đó là mình phải đứng che đầu xe cho bạn gái rồi giữa đường. Ủa mấy cái đó là cơ bản mà bé. Lịch sự luôn. Nhưng mà những cái đó có nhiều người không có chị. Không có những người chất quớt à chị. Những người kêu ơi qua đây nè em. Đây có mình Bảo có. Qua đây có. Em thấy những cái cảnh đó. Bảo có mấy cái đó thì là hay nhưng mà chưa đủ. Không gọi đúng, là tinh tế. đồng ý với Trinh. Thật một người đàn ông á nha, thật sự mà để gọi là tinh tế một cách hoàn hảo thì nên có cái sự hào phóng ở trong đó nữa, để mà bớt đi cái chuyện rằng là chi ly nhỏ nhặt. Thật ra là đôi khi là phụ nữ họ cũng đôi lúc là họ vô tâm và họ muốn được cưng như thế. Đâu không phải là họ không biết đâu, nhưng mà họ muốn được cưng như vậy. Nãy mọi người đưa ra cái nói là chuyện mà quen với một người tinh tế thì đâm ra mình sợ mình không đủ tinh tế lại bằng á. Thật ra Phương nói thật là cái này cũng có hai mặt á. Một mối quan hệ của hai người thì giống như Bảo nói á, tinh tế thì cũng phải cộng với lại sự hào sảng, sự hào phóng nữa. Tức là lúc nào nó cũng phải có hai khía cạnh và cả hai cũng là phải vui với nhau. Đôi khi là người con gái đơn giản vô tâm cũng có cái lợi. Cũng có cái hại và có cái lợi, cho nên rằng là đừng nghĩ rằng là mình cứ phải gồng mình để mình tỉ mỉ quá, mình săn sóc quá, đôi khi nó lại ngược lại, nó cũng có những cái phản ứng ngược lại. Đúng đây, em kết quả tồi tệ đây. Thật ra là cứ làm cái gì mình cảm thấy thoải mái nhất là được, đúng không? Còn cái chuyện mà nó có được gọi là sự tinh tế hay không thì nó tùy thuộc vào cảm nhận của từng người. Có những người đã từng được chỉ cần được nhận quà thôi thì đã coi đó là sự tinh tế rồi. Rất là cảm ơn anh đã về ngày hôm nay, đã dành thời gian đến đây để mà cùng thảo luận về một vấn đề rất là dễ thương. Thì hy vọng rằng là một ngày nào đó anh sẽ trở lại đây để mà cùng trò chuyện với nhiều chủ đề hơn nữa. Cảm ơn anh đã về rất nhiều. Cảm ơn các cô gái của chúng ta. Quý vị thân mến, và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào chủ nhật tuần sau cũng vào khung giờ quen thuộc là 22h30 trên kênh HTV7, và quý vị và các bạn cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Cảm ơn các bạn vì đã luôn đồng hành với chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.